Đồng hồ điểm hơn 6 giờ, dạo bộ trên phố Bạch Đằng, đoạn bắt đầu từ chân cầu sông Hàn, hướng về phía cầu Rồng. Chiều tối ở Đà Nẵng luôn mang theo một nét đẹp, không quá vội vàng, nhưng rất sôi động của các du khách, đặc biệt các du khách nước ngoài. Mỗi bước chân chạm vào mặt đá lát vỉa hè tạo nên âm thanh nhẹ nhẹ, gần như tan vào tiếng gió đang thổi từ sông vào. Hàng cây thẳng tắp chạy dọc tuyến phố bắt đầu lặng lẽ chuyển mình. Đi được khoảng 100 mét, khi ánh sáng tự nhiên bắt đầu tắt hẳn, thì đột nhiên như một tín hiệu đã được hẹn trước những trụ đèn vỉa hè đồng loạt bật sáng. Ánh sáng vàng ấm áp lan tỏa đều khắp lối đi, phủ lên mặt đất một lớp ánh sáng dịu nhẹ, đủ để soi rõ từng viên đá lát, từng chiếc ghế đá trên vỉa hè. Những trụ đèn thiết kế đơn giản nhưng tinh tế, cao vừa phải, mỗi trụ cách nhau một khoảng đều đặn như thể một bản nhạc ánh sáng đang khẽ ngân lên từng nốt. Bên kia bờ, ánh đèn từ các tòa nhà cao tầng đã bắt đầu nhấp nháy, in bóng xuống mặt nước thành những vệt dài uốn lượn. Ánh sáng từ các trụ đèn vỉa hè lan tỏa xuống mặt đường, đan xen cùng bầu trời sắp tối, tạo nên một không gian chuyển sắc mượt mà giữa ngày và đêm. Bóng của người đi bộ bắt đầu kéo dài, mềm mại như tan vào nền gạch. Những chiếc ghế đá đặt rải rác dọc vỉa hè, có nhiều người dừng chân nghỉ ngơi, lặng im nhìn ra sông. Trên vỉa hè, rất nhiều người dân hay du khách tập thể dục. Lối đi dọc phố Bạch Đằng chia thành hai phần rõ rệt, một bên là mặt sông thơ mộng, một bên là dãy nhà hàng, quán cà phê và khách sạn chen nhau mọc lên, mỗi nơi lại có một vẻ riêng. Một số quán đã lên đèn sớm, ánh đèn vàng hắt ra xuyên qua các khung cửa kính, lấp ló bóng người đang thưởng thức bữa tối bên trong. Mùi thơm của thức ăn bắt đầu len lỏi theo gió, vị cay nồng của ớt, hương mặn của nước mắm, vị béo nhẹ của thịt nướng. Không gian trở nên sống động một cách nhẹ nhàng.
Phía trước, phố Bạch Đằng bắt đầu chuyển mình rõ rệt hơn khi mặt trời hoàn toàn rút lui, nhường chỗ cho ánh sáng nhân tạo lên ngôi. Các trụ đèn vỉa hè, vốn chỉ là những cột thẳng đơn sơ, giờ đây trở thành những ngọn nến vàng khổng lồ dẫn lối. Mỗi bóng đèn là một quầng sáng nhỏ tỏa xuống lòng đường, đan cài với nhau thành một dải sáng liền mạch chạy suốt dọc phố. Dọc theo vỉa hè, những bồn hoa bắt đầu khoe sắc trong ánh đèn, sắc tím, sắc đỏ, sắc vàng cùng nhau thể hiện vẻ đẹp. Gió từ mặt sông thổi lên lồng vào mùi hoa, lẫn trong không khí là cảm giác rất đặc trưng sạch, êm, và dịu. Âm thanh lúc này rất đặc trưng, tiếng xe cộ chạy đều đều như một dòng chảy liên tục, không ồn ào nhưng đủ để gợi cảm giác thành phố không bao giờ ngủ. Thỉnh thoảng là tiếng bước chân gấp gáp của một người đi bộ, hay du khách bước qua, hoặc những người chạy bộ tập thể dục. Ở phía trước, cầu rồng đã rực rỡ, những đường nét của cây cầu sừng sững dần hiện lên rõ nét qua lớp ánh sáng vàng chuyển màu. Khu vực này rất đông người vui chơi, tản bộ và tập thể dục. Và bên đối diện là chợ Hàn, đây là điểm du lịch mà bất kỳ du khách nào cũng muốn ghé qua. Phía trước, thân cầu rồng đã bắt đầu hiện lên rõ hơn thân hình con rồng lấp lánh ánh đèn, trải dài uy nghi như một con rồng khổng lồ đang chuẩn bị cất cánh trên mặt nước. Phía bên kia sông, đường Trần Hưng Đạo và những du thuyền khổng lồ neo đậu đã sáng trưng ánh đèn. Từng thân tàu lấp lánh như một chiếc khách sạn nổi, phản chiếu xuống mặt nước, hòa quyện với ánh đèn cầu tạo thành một bức tranh thủy mặc hiện đại. Ra không đập soạn.
Dọc bên phải phố Bạch Đằng, những dãy khách sạn và nhà hàng đã lên đèn rực rỡ. Mỗi tòa nhà là một mảng màu ánh sáng riêng biệt. Các nhà hàng, quán cà phê, khách sạn cao tầng với hệ thống đèn LED chạy dọc theo góc cạnh, ánh sáng đổi màu liên tục, tựa như bản nhạc không lời giữa lòng trung tâm thành phố Đà Nẵng. Bảng hiệu phát sáng bằng tiếng Việt, tiếng Anh, đôi khi là tiếng Hàn, tiếng Trung, liên tiếp chớp nháy như gọi mời bước chân người qua đường. Trên vỉa hè rộng, từng chùm hoa giấy được trồng xen giữa các gốc cây tạo thành một hàng rào tự nhiên, vừa như để phân cách với lòng đường, vừa như trang trí mềm mại cho dải phố cứng cáp. Càng tiến gần về phía cầu Rồng, phố Bạch Đằng như bước vào một cung bậc hoàn toàn khác. Những nhà hàng, quân nước, quán cà phê lớn mọc san sát, ánh sáng từ các biển hiệu, cửa hàng, quán ăn, quán cà phê hắt ra tạo nên một không gian rực rỡ như lễ hội ánh sáng. Vỉa hè lúc này không còn thưa thớt mà bắt đầu nhộn nhịp hơn với dòng người đi dạo, chụp ảnh, hóng gió, hoặc chỉ đơn giản là tận hưởng cảm giác thư giãn khi trời đêm đã dịu mát. Không khí lúc này đã hoàn toàn khác biệt so với đầu phố khi mới bắt đầu dạo bộ. Gió thổi mạnh hơn, mát hơn, thấm sâu vào từng sợi tóc, từng lớp áo mỏng của những người qua lại. Mùi nước sông, mùi hải sản từ những quán ăn, và cả mùi cà phê rang từ các quán ven đường hòa quyện thành một hương thơm vừa quen thuộc vừa đặc trưng.
Phía cầu rồng hiện ra rõ nét, thân cầu rực sáng với những bóng đèn vàng chạy dọc lưng rồng, những đường cong uốn lượn hiện đại và uy nghi như một công trình nghệ thuật khổng lồ. Phố Bạch Đằng giờ đây đã trút bỏ vẻ nhẹ nhàng lúc hoàng hôn, khoác lên mình chiếc áo dạ hội rực rỡ của thành phố về đêm. Như vậy, hành trình đi bộ trên phố Bạch Đằng, Đà Nẵng, đoạn từ cầu sông Hàn đến cầu Rồng đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.